Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn ngày mới. Hiện nay, tình hình thế giới và trong nước có nhiều diễn biến hết sức phức tạp khó lường. Các thế lực thù địch đang ra sức lôi kéo, thực hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong đội ngũ cán bộ đảng viên. Những tác động của mặt trái kinh tế thị trường đã làm thay đổi nấc thang giá trị đạo đức cách mạng. Song, giá trị lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh về cán bộ phải tuyệt đối tránh bệnh quan liêu, mệnh lệnh, phải hết sức chống bệnh hình thức, chống lãng phí tham ô, được Đảng ta quán triệt thực hiện nghiêm túc và phát huy mạnh mẽ trong công tác xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ ở tất cả các cấp, các ngành và cả trong sự nghiệp phát triển công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Vì vậy, xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ phải luôn coi trọng việc khắc phục những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, chú trọng đào tạo bồi dưỡng phẩm chất đạo đức trong sáng, kiến thức chuyên môn, trách nhiệm với công việc là vấn đề quan trọng và cấp thiết hơn bao giờ hết. Mục sổ tay học lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa trên kênh YouTube Cộng đồng yêu thương trân trọng giới thiệu quý vị, các đồng chí và các bạn lời dạy của Bác Hồ kính yêu. Cán bộ nào không dám công khai thừa nhận khuyết điểm của mình, sợ lời phê bình của đồng sự và của nhân dân, không có can đảm sửa chữa khuyết điểm thì những người đó không xứng đáng là cán bộ. Đây là lời Bác viết trên báo Sự Thật số 109, ra ngày 15 tháng 4 năm 1949 trong bài Thuốc đắng dã tật, nói thật mất lòng của tác giả L.T. bút danh của người. Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ ra cách để làm sao kẻ địch không thực hiện được thủ đoạn phản tuyên truyền. Không có gì hơn là tránh các khuyết điểm, sửa chữa khuyết điểm, còn nếu khi đã phạm khuyết điểm, thì dù mình muốn bưng bít, người ta cũng biết. Người còn khẳng định, một đoàn thể hoặc chính quyền mà che giấu khuyết điểm của cán bộ mình là một đoàn thể hoặc chính quyền yếu ớt, thoái bộ. Đoàn thể và chính quyền có can đảm vạch rõ khuyết điểm của cán bộ mình, có phương pháp sửa chữa cho cán bộ, thì uy tín chẳng những không giảm bớt, mà lại thêm cao. Cán bộ nào không dám công khai thừa nhận khuyết điểm của mình, e sợ lời phê bình của đồng sự và của nhân dân, không có can đảm sửa chữa khuyết điểm thì những người đó không xứng đáng là cán bộ. Người nhấn mạnh, việc phê bình phải từ trên xuống và từ dưới lên, cấp trên phê bình, chưa đủ, đồng chí, đồng sự phê bình, chưa đủ, phải hoan nghênh quần chúng phê bình nữa, thì sự phê bình mới hoàn toàn. Bác Hồ chủ trương tất cả cán bộ, từ cấp trên đến cấp dưới, phải thi đua sửa chữa khuyết điểm và phát triển ưu điểm, thực hiện những chỉ huấn của người trong các giai đoạn cách mạng. Đảng ta luôn coi trọng công tác tự chỉnh đốn, kiên quyết sửa chữa khuyết điểm, đề cao tự phê bình và phê bình. Xác định là nguyên tắc quan trọng trong công tác xây dựng Đảng để khắc phục những khuyết điểm đã được chỉ ra sau kiểm điểm tự phê bình. Kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện tiêu cực, vi phạm. Nguyên tắc tổ chức và sinh hoạt Đảng, biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong cán bộ, đảng viên, giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng. Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đã triển khai quyết liệt việc tự phê bình và phê bình, kiên quyết đấu tranh với tham nhũng, lãng phí, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội, tiếp tục củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước. Vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao. Thực hiện lời Bác dạy, các cấp ủy, tổ chức Đảng, mọi cán bộ, đảng viên trong quân đội phải luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nghiêm túc chế độ tự phê bình và phê bình, coi đây là vũ khí sắc bén ngăn chặn suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của cán bộ đảng viên, là cách tốt nhất để không ngừng củng cố và phát triển sự đoàn kết và thống nhất. Tự phê bình và phê bình phải được thực hiện nghiêm khắc, giáo diết triệt để, không nể nang, không dĩ hòa vi quý, căn cứ vào sự việc có thật để nhận xét, phân tích, đánh giá, chỉ rõ cả ưu điểm, khuyết điểm, có lý, có tình, để khuyến khích phần thiện trong mỗi con người nảy nở, thức tỉnh, nâng đỡ người có sai lầm khuyết điểm, tiếp thu phê bình, sửa chữa lỗi lầm, khuyết điểm. Tuân thủ nghiêm túc nguyên tắc trong tự phê bình và phê bình là tự phê bình mình trước, phê bình người khác sau, cấp trên tự giác, gương mẫu tự phê bình trước để cấp dưới noi theo, phê bình từ trên xuống, từ trong cấp ủy ra ngoài quần chúng, ai cũng thực hiện tự phê bình và phê bình, coi đây là việc làm thường xuyên, hàng ngày. Tiếp theo kính mời quý vị và các đồng chí nghe tổng hợp những sự kiện đáng nhớ ngày này năm xưa. Cách đây 77 năm, ngày 15 tháng 4 năm 1945, chấp hành nghị quyết Hội nghị quân sự Bắc Kỳ và chỉ thị của lãnh tụ Hồ Chí Minh, trường quân chính kháng Nhật, tiền thân của trường sĩ quan lục quân 1 ngày nay được thành lập. Đây là một sự kiện quan trọng đánh dấu bước phát triển mới của lực lượng vũ trang nhằm đáp ứng kịp thời nhiệm vụ đào tạo đội ngũ cán bộ quân sự, chính trị, làm nòng cốt xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân và chuẩn bị tiến tới tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước. Là trường quân sự đầu tiên ra đời khi nước nhà chưa độc lập, trải qua bao khó khăn, thử thách và những bước ngoặt đầy cam go của lịch sử, trường sĩ quan lục quân 1 luôn kiên định với mục tiêu, lý tưởng cách mạng của Đảng, không ngừng phấn đấu nâng cao chất lượng giáo dục, đào tạo cán bộ, xây dựng nhà trường vững mạnh toàn diện, góp phần xây dựng quân đội ngày càng trưởng thành, lớn mạnh.
Cùng với nhiệm vụ đào tạo cán bộ, nhà trường còn là một trung tâm nghiên cứu khoa học nghệ thuật quân sự cấp quân đội, tổng kết kinh nghiệm chiến đấu, biên soạn tài liệu chiến thuật, kỹ thuật và điều lệnh cho toàn quân. Các thế hệ cán bộ, giảng viên, học viên nhà trường không ngừng học tập, nghiên cứu, tiếp thu kiến thức, phát huy truyền thống lịch sử quân sự của cha ông, đúc kết kinh nghiệm từ thực tiễn đấu tranh cách mạng của dân tộc và của quân đội, tích cực nghiên cứu, tìm tòi và sáng tạo, góp phần bổ sung, phát triển, làm phong phú thêm nghệ thuật quân sự độc đáo Việt Nam. Với những thành tích đặc biệt xuất sắc trong công tác đào tạo cán bộ, nghiên cứu khoa học, xây dựng chiến đấu và trưởng thành, ngày 29 tháng 8 năm 1985, Trường Sĩ quan Lục quân 1 vinh dự được Đảng, Nhà nước tuyên dương danh hiệu đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, là nhà trường đầu tiên trong hệ thống các học viện nhà trường quân đội được Đảng, Nhà nước tuyên dương danh hiệu cao quý này. Nhà trường đã được tặng 3 huân chương Hồ Chí Minh và nhiều huân huy chương phần thưởng cao quý khác. Nhà trường rất vinh dự được Chủ tịch Hồ Chí Minh 9 lần về thăm và nhiều lần gửi thư động viên khen ngợi. Người đã trực tiếp trao tặng nhà trường lá cờ thêu 6 chữ vàng, chung với nước, hiếu với dân. Từ đó, chung với nước, hiếu với dân đã trở thành truyền thống vẻ vang của nhà trường, của Quân đội Nhân dân Việt Nam và là lời thề danh dự của mỗi quân nhân đối với Tổ quốc. Mục sổ tay học tập lời Bác dạy ngày này năm xưa trân trọng cảm ơn các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm. Quý vị và các bạn thấy hữu ích hãy like, share và đăng ký kênh để được nhận các video mới mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại!